Tuyên án đối với 135 bị cáo trong đường dây cho vay qua app. Theo hội đồng xét xử, trong hệ thống cho vay có tổ chức với mức lãi suất cao này, mỗi bị cáo là một mắt xích được phân công nhiệm vụ cụ thể, có tổ chức chặt chẽ với cùng mục đích là thu lợi nhuận. Chiều ngày 31 tháng 8, Hội đồng xét xử vụ án cho vay qua app đã tuyên án đối với 135 bị cáo về các tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, trốn thuế. Hội đồng xét xử nhận định tại phiên tòa các bị cáo khai nhận hành vi như cáo trạng quy kết phù hợp với các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án. Hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, gây mất an ninh trật tự xã hội, cần xử lý nghiêm. Theo hội đồng xét xử, đây là hệ thống cho vay có tổ chức với mức lãi suất cao. Trong đó, mỗi một bị cáo là một mắt xích được phân công nhiệm vụ cụ thể, có tổ chức chặt chẽ với cùng mục đích là thu lợi nhuận. Trên cơ sở xem xét các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, Hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Giang Min 15 năm tù cho cả hai tội cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Bị cáo Nguyễn Quang Vũ nhận án 14 năm tù cùng hai tội danh này. Với 133 bị cáo còn lại, Hội đồng xét xử đã cân nhắc áp dụng đầy đủ các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ phù hợp cho từng bị cáo để tuyên phạt mức án tương xứng với hành vi phạm tội của từng bị cáo theo các tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, trốn thuế. Theo đó, các bị cáo này nhận mức án từ 6 tháng cho hưởng án treo đến 8 năm tù. Đây là vụ án đồng phạm có tổ chức với sự cầm đầu của Lee Chao Kyang. Các bị cáo Giang Min và Nguyễn Quang Vũ có vai trò giúp sức quan trọng. Quá trình tranh tụng tại tòa, Hội đồng xét xử xét thấy các bị cáo đều thành khẩn khai báo, có nhân thân tốt. Một số bị cáo đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên đây là tình tiết giảm nhẹ được Hội đồng xét xử áp dụng với từng bị cáo. Riêng bị cáo Lee Chao Kyang hiện không có mặt ở Việt Nam nên cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã. Theo hồ sơ vụ án, đối tượng Lee Chao Kyang, quốc tịch Trung Quốc, nhập cảnh Việt Nam, thuê máy chủ đặt tại Hồng Kông và tạo lập các app như CashVien, VinHanpro cho khách là người Việt Nam vay tiền. Nhóm này lấy lãi suất cao ngất ngưởng 43.000 đồng đến 60.000 đồng mỗi 1 triệu đồng mỗi ngày, tương đương mức lãi suất từ 1.570%, 2.190% mỗi năm trên địa bàn Hà Nội và một số tỉnh, thành trên cả nước. Khi còn nợ đến hạn không trả, Lee Chao Kyang chỉ đạo các đối tượng khác sẽ thực hiện các chiêu đòi nợ, dùng các số điện thoại khác nhau để nhắn tin, gọi điện chửi bới, đe dọa hoặc cắt ghép ảnh của khách vay và người thân trong danh bạ đăng lên các trang mạng xã hội để bôi nhọ, gây sức ép. Cơ quan điều tra xác định ông trùm Lee Chao Kyang đã điều hành các công ty cho vay qua các app tổng số 120.780 khách với số tiền hơn 1.607 tỷ đồng, thu lợi bất chính 732 tỷ đồng.